Hello, xin chào anh em, chào mừng anh em quay lại với channel của mình. Như vậy là đã có chính thức 100% thông tin về hai cặp kỵ mới, một con là vòng quay và một con là thống đốc. Như lúc trước anh em bảo là thông tin lia không chính xác, mình đã nói với anh em rồi. Thường thì nhà phát hành họ lia ra để cho anh em tham khảo với thông tin, sau đấy họ sẽ chỉnh sửa lại và ra một cái thông tin chính xác. Hình ảnh thì lấy ở trong game ra, lúc trước đã bảo anh em rồi, không sai tí nào đúng không anh em? Ok, còn video ngày hôm nay thì anh em mình sẽ cùng đi xem cặp kỵ mới này có thực sự bá đạo như những gì mà những thông tin mà nhà phát game họ đã lia ra không nhé anh em. Bây giờ thì mình sẽ đi xem. Trước mắt thì đi xem về con Doan đi, bởi vì mình cũng thực sự nôn nóng để xem về con chỉ huy này. Tương tự cũng giống như anh em, để xem nó là một con chỉ huy về vòng quay hay thống đốc thì anh em chỉ cần bấm vào cái tượng nè, đó là anh em sẽ thấy ngay. Ở đây là Doan sẽ xuất hiện ở trong sự kiện vòng quay may mắn nhé anh em. Rồi, vậy thì con kỵ còn lại sẽ là một con kỵ thống đốc. Bây giờ anh em mình sẽ xem về những cái cây tài năng chính của Doan. Đầu tiên là kỵ binh, thứ hai là đa năng và một cây tài năng như mình đã nói rồi. Một số con chỉ huy có cây tài năng hỗ trợ cực kỳ mạnh, Saladin, Henry, rất là nhiều con có cây tài năng này. AE cũng tương tự như vậy. Vậy thì ở đây cây tài năng hỗ trợ là một trong những cây tài năng cực kỳ giá trị, vừa giúp cho anh em ra nộ nhanh, vừa giúp cho anh em giảm được sát thương kỹ năng. Và bây giờ thì anh em biết rồi, đánh on field thì AOE cực kỳ nhiều, chính vậy là anh em cần phải có được cái lượng điểm cộng để giảm sát thương kỹ năng càng lớn càng tốt, thì giúp cho anh em đỡ phải việc là mất máu nhiều khi mà đánh trên on field. Rồi, còn về chi tiết thì bây giờ anh em mình sẽ đi xem về cái bộ kỹ năng của Doan. Đầu tiên nó là skill ngọn cờ thiên liêng. Ở đây thì anh em thấy được là gây sát thương kỹ năng cho tối đa 3 mục tiêu trong khu vực hình quạt hướng về phía trước. Hệ số sát thương là 2k, một con kỵ gây đam AOE và với cái hệ số sát thương cực kỳ lớn, 2k đam nhé anh em. Quá kinh khủng. Thưởng sát thương thêm 5%, 5% thưởng sát thương. Có nghĩa là con Doan này anh em có thể kẹp nó với một trong những con có sát thương kỹ năng cao, thì cái hệ số sát thương nó gây ra cũng cực kỳ lớn. Phục hồi nộ thêm 20%. Nó đã gây sát thương AOE rồi. Nó là một con tướng kỹ năng có thể gây đam được. Mà cái việc gây đam của nó không những thế mà nó còn gọi là vừa gây đam mà vừa gây bút nữa anh em ạ. Đó, vừa gây 2k đam mà còn phục hồi nộ, có nghĩa là nó vừa đóng vai trò là chỉ huy gây sát thương mà còn đóng thêm một cái vai trò nữa là gây bút, tạo bút cho những quân đồng minh. Hai đội quân đồng minh lân cận này anh em. Phục hồi nộ 20 nữa. Khét thế nhỉ. Nó vừa hồi nộ mà nó còn gây sát thương AOE nữa. Về hệ số đam thì cực kỳ cao. Ở skill thứ hai thì anh em thấy là thưởng tấn công kỵ 20%. Công kỵ cực kỳ cao nhé anh em. Thưởng tốc độ hành quân kỵ 10%. Khi mà ở ngoài lãnh thổ liên minh thì nó lại được thưởng thêm 10% tốc độ hành quân nữa. Thưởng sát thương tấn công thông thường 5%. Ở đây mình thấy là nếu mà đi với nét thì cũng khá là bá đạo đấy. Bù được cho con nét là nó không có sát thương AOE. Thì ở đây Doan đã có sát thương AOE. Ngoài ra thì anh em biết rồi, nét kỳ thì cực kỳ là trâu, cực kỳ là khỏe. Đi thêm có Doan đi thêm thì vừa là một cặp kỵ có sát thương lớn, có sát thương AOE và vừa là một cặp kỵ đi bút nữa anh em ạ. Phục hồi nộ ấy, hồi nộ ở skill đầu tiên ấy. Ngoài ra thì lại được thưởng sát thương tấn công thường. Mình sẽ đi thêm một skill tiếp theo nhé. Thưởng sát thương kỵ binh 5%. Thưởng sát thương tấn công thông thường tới 30%. Ở đây mình thấy Doan có khá nhiều bút thiên về sát thương tấn công thông thường. Như mình đã nói lúc trước, dự kiến là Doan cũng có thể đi với Attila, một cặp gây lực lượng sát thương đam trắng cực kỳ lớn. Attila gây đam trắng cực kỳ lớn. Doan cũng có một số bút về sát thương tấn công thường nè anh em. 30% tấn công thường cực kỳ cao. Ở đây lại thưởng sát thương tấn công thường 5% nữa. Đi với Attila thì nó phải gọi là bét trâu luôn, trâu của bò. Ngoài ra thì không những trâu mà nhờ cái skill này thì anh em có thể gây được vừa đam trắng vừa đam đỏ luôn. Sát thương AOE nè, Netki cũng được, mà mình thấy Attila hơi bị bá. Tiếp đến thì lại được thưởng máu kỵ tới 10%. Ở một cái hiệu ứng, khi chỉ huy thứ hai của đội quân sử dụng một kỹ năng hoạt động, cái điểm này mình không chắc lắm, là nhiều khi là Doan lại phải là chỉ huy chính, thì khi đó thì con chỉ huy thứ hai đi phụ với Doan thì nó mới kích hoạt được cái này thì không chắc lắm. Phải chờ tướng ra thì test xem nó như thế nào.
có xác suất 50%. Và ở đây là mình thấy là khi mà anh em nâng mắt kỹ năng thì xác suất sẽ là 100% cơ hội gây thêm một lần nữa cái kỹ năng đầu tiên, có nghĩa là nó sẽ gây ra skill được 2 lần đấy anh em ạ. Bật thêm cái kỹ năng đầu tiên là ngọn cờ thiên liêng nữa nè. Chà, ra skill tới 2 lần, có nghĩa là nó boost liên tục, đồng thời gây sát thương AoE liên tục luôn. Ôi, con này mà đi với Attila thì nó trâu lắm, đánh nó thì biết khi nào nó chết. Trong khi đó thì nó bào đam trắng cũng cực kỳ cao, 30% tấn công thường nè, 5% tấn công thường nè. Ngoài ra thì boost cũng cực kỳ bá đạo luôn anh em ạ. Rồi anh em mình sẽ xem cái mở khóa chuyên môn. Các đội quân được chỉ này lãnh đạo gây thêm 5% sát thương phản kích, sát thương phản công. Cũng là một cái thuộc một cái dạng đam trắng nữa nhé anh em. Khi đội quân mục tiêu còn lại trên 30% quân số, còn lại trên 30%, các đội quân được chỉ này lãnh đạo gây thêm 5% sát thương. 5% sát thương, vừa đam trắng vừa đam đỏ. Còn trên 30%, 70%, có nghĩa xuống máu vàng này nó sẽ mất cái hiệu ứng bút này. Khoảng tầm đấy. Như vậy anh em mình vừa xem sơ lược về cái skill bộ kỹ năng của Doan. Mình thấy là gây hệ số sát thương Dam AoE là một cái hệ số sát thương cực kỳ chuẩn rồi. Anh em đánh nhau thì cứ ưu tiên tướng AoE là ưu tiên đầu tiên. Thêm một cái nữa, ở Doan thì lại có thêm một cái hệ số bút hồi nộ. Cái đám đam đỏ như anh em biết rồi, kỵ với cung nó cực kỳ cần nộ. Chỉ cần ra skill nhanh mà anh em biết rồi, ra skill nhanh thì nó sẽ sốc đam cực kỳ lớn. Chính vì vậy là thêm một con tướng kỵ Doan như vậy và cái việc là hồi nộ cho cái đám đỏ ấy thì cực kỳ là, mình nói cực kỳ là nguy hiểm ở đây. Chính vì vậy là con này vừa có đam lớn, vừa có sát thương AoE, lại vừa là một con tướng kỵ đi boost nữa, hỗ trợ cực kỳ tốt. Ngoài ra nếu mà nó đi chính thì cái cây tài năng của nó cũng cực kỳ khỏe, giảm sát thương kỹ năng cực kỳ nhiều. Thêm một cái nữa mình thấy là ở Doan thì được thưởng sát thương tấn công thường khá là cao. Thế nên mình nghĩ là vừa đi với Netki cũng được, mà cũng có thể là đi với Attila cũng cực kỳ là bá đạo nhé anh em. Giống như anh em đánh Onfield, anh em cũng có thể thấy được một số trường hợp người chơi người ta đánh Netki với Attila, đánh Onfield cũng cực kỳ khỏe. Anh em vừa có đam trắng, anh em vừa có đam đỏ. Thì ở con Doan này cũng tương tự như vậy luôn, không gì là không thể đúng không anh em. Ngoài việc là đi với Net mình thấy cũng khá là bá đạo rồi, thì mình nghĩ đi với Attila cũng cực kỳ là bá đạo luôn. Về đánh giá chung thì con tướng này là một con tướng đáng để sở hữu sau khi anh em đã có Netki, sau khi anh em đã có hạng vũ rồi. Doan cũng là một con tướng đáng để anh em sở hữu nhờ cái lượng sát thương lớn và AoE. Ngoài ra thì boost cũng như là thưởng sát thương đam trắng cực kỳ cao. Rồi như vậy anh em mình đã cùng điểm qua sơ sơ về cái skill của Doan và thấy nó cực kỳ là bá đạo. Một con tướng AoE thì không thể bỏ lỡ được anh em nhé. Đặc biệt là những anh em chơi thuần kỵ chắc chắn họ sẽ lên rồi. Rồi tiếp đến thì anh em mình sẽ cùng đi sang để xem về một con tướng khác, Yanjika. Tướng này thì nó nằm trong sự kiện là thống đốc hùng mạnh nhé anh em. Đó, anh em chỉ việc bấm vào là anh em sẽ thấy ngay. Rồi bây giờ thì anh em mình sẽ xem về cái cây tài năng, thì cũng là một cây tài năng về kỵ binh, đồn trú. Yawiga hiện tại đang thiếu một con tướng đồn trú chuyên về kỵ binh. Thì hiện tại mình thấy có Yan rồi. Có khả năng là Yawiga với Yan sẽ là một cặp đồn trú chuyên về kỵ binh. Và cũng có thể thủ mid chop thì có thể là Yan này sẽ đi cùng với Diêm Sinh cực kỳ tốt. Ngoài ra thì là tướng kỵ kỹ năng này, gây sát thương cực kỳ cao. Hệ số sát thương mình thấy là tối đa thì nó lên tới 2k2. Ngoài ra thì khi đội quân chỉ huy này dưới 50% quân số, kỹ năng gây thêm sát thương kỹ năng 250. Có nghĩa là nó sẽ gây thêm sát thương cộng thêm đó nè. Nếu như mà quân giảm xuống 50%. Cái kỹ năng này mình thấy cũng khá tương đồng với con Di Song Sinh. Cũng là giảm quân xuống 50% thì phải. Đây. Phòng thủ của đội quân được lãnh đạo bởi chỉ này tăng thêm 10%, khi còn ít hơn 50% đơn vị, sát thương đội quân tăng thêm 5%. Cũng rất là tương đồng nhé. Dưới 50% lính thì tăng sát thương, thưởng sát thương lên tới 20%. Còn Yankee này cũng tương tự như vậy luôn. Dưới 50% thì nó lại gây thêm sát thương kỹ năng. Cũng khá là tương đồng. Nếu như mà thủ mid chop kỵ thì cũng có thể sử dụng Diêm Sinh ở trong trường hợp này. Mình nghĩ cũng khá là ok. Thưởng tấn công kỵ 15%, thủ kỵ 15% và thưởng sát thương kỹ năng 10%. Rồi, cặp này đi với Da thì cũng thưởng sát thương kỹ năng lớn phết đấy. Da đi chính với con này đi phụ thì đam cũng cực kỳ đau. Vì Da cũng có thưởng sát thương kỹ năng này anh em. Thưởng sát thương 20% nè. Trong 3 giây tiếp theo. Rồi, dự kiến là con này đi phụ cho Da. Cực kỳ bá đạo.
Giảm sát thương đòn tấn công thường 10%. Xác suất 50%. Khi chịu sát thương kỹ năng có 50% xác suất bỏ tất cả các trợ lực thường. Các trợ lực thường nó sẽ bao gồm là tăng tấn công, phòng thủ và sức khỏe lên cho địch. Có nghĩa là địch sẽ không nhận được những cái hiệu ứng tăng cường như thế này, tấn công, phòng thủ và sức khỏe, những cái hiệu ứng bút thêm ấy. Nếu như mà con tướng này nó xóa 50% cơ hội để xóa nè. Ôi con kỵ này cũng nguy hiểm phết đấy. Thưởng sức khỏe, thưởng máu kỵ tới 20% này anh em. Thưởng sát thương tấn công thường 20%. Máu kỵ 20%, sát thương tấn công thường 20%. Như anh em đã biết rồi, con Yawiga nó vừa chống đam đỏ vừa chống đam trắng cực kỳ tốt. Đây thêm con tướng này vừa có máu kỵ cực kỳ cao. Máu kỵ thì tránh cái trường hợp là anh em sẽ bị những con tướng đam đỏ sốc đam nhanh. Ngoài ra thì thưởng thêm sát thương tấn công thông thường nữa. Có nghĩa là nó vừa có đam đỏ vừa có đam trắng cực kỳ lớn. Này thì cung tắt điện rồi. Mở khóa chuyên môn. Mở khóa chuyên môn thì cái hệ số đam nó sẽ tăng lên tới 2k4. Ôi đam cao thế. Đam 2k4 mà đi phụ cho con Yawiga thì nó đam nét lên nét luôn. Kỹ năng gây thêm thêm một cái nữa này anh em. Như anh em thấy được là Yawiga không có sát thương AOE. Yawiga thủ với nét cũng không có sát thương AOE. Nhưng mà ở đây thì mình thấy là khi mà anh em mở khóa chuyên môn cho con này thì anh em thấy được là có sát thương AOE nhé. Kỹ năng gây thêm sát thương kỹ năng cho tối đa 3 đội quân xung quanh trong bán kính, hệ số sát thương 300. Vậy là nó có thể gây thêm được sát thương AOE nữa. Việc này nếu như mà đồn trú mid chop với Diêm Sinh thì cả hai con đều có sát thương AOE. Mình nghĩ vậy. Một dự kiến là meta thay đổi sẽ là con tướng này sẽ đi cùng với Yawiga full kỵ. Còn nếu không thì mid chop thì con này nó sẽ đi cùng với Di Xung Sinh. Rồi quay lại với con Doan này thôi. Bởi vì con kia là con tướng thống đốc rồi, nó thuần về thủ cờ là chính. Mình chưa thấy được cái điểm mạnh của nó khi mà đánh on field. Mất 2 kỹ năng rồi anh em ạ. Nó mất 2 kỹ năng ảnh hưởng đến cái việc đồn trú rồi. Đây, xóa reboot là đồn trú này mới được nè. Thêm một cái nữa là thủ kỵ với thưởng sát thương kỹ năng thì là đồn trú thì mới có thể nhận được. Mình thấy nó cũng tương tự giống như là Yawiga rồi, rất khó để đánh on field. Nó cũng tương tự giống như Flavius vậy, không mạnh khi mà đánh on field. Thế nên là anh em mình chú trọng quay lại chủ đề với con Doan này thôi. Mình vẫn đánh giá chung là Doan cực kỳ tốt. Nếu như anh em muốn lên con Doan này, vừa boost được, vừa có sát thương AOE, hệ số đam thì cực kỳ lớn. Ok, anh em nghĩ sao về hai cặp tướng này và cái cách kết nối tướng giữa Doan kết hợp với Netki hay là Attila sẽ tốt hơn, hoặc là một con kỵ khác? Mình cũng có đề xuất bởi vì mình cũng có dư một con Saladin. Anh em nghĩ sao nếu như Doan đi với Saladin và Doan đi chính, Saladin đi phụ? Anh em nghĩ sao về cặp này thì cũng chia sẻ dưới comment nhé. Mình đang dư con Saladin mà cũng băn khoăn quá, không biết có nên lên thẳng con Doan không. Bởi vì có cặp bút này thì mình bây giờ hiện tại mình đang có 2 đạo cung để đánh. Nếu như có Doan đi cùng với Saladin thì cặp kỵ này khá là trâu. Ngoài ra thì được ảnh hưởng thêm là cái bút nộ nữa thì mình nghĩ là sẽ tốt, khá là tốt cho cặp cung của mình. Ok, anh em có bất kể comment hay là chia sẻ nào về con kỵ mới Doan này thì anh em comment dưới video, anh em mình cùng tham khảo thử nhé. Ok, bye bye anh em, hẹn gặp anh em ở những video lần sau nhé.